Phát Huy xin kính chào quý cô chú anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ đến quý cô chú anh chị và các bạn một cái chủ đề đằng sau cái sự thật mà nói là cầu an các anh chị, mà cái việc lấy số điện thoại của cái người mà đến của các cái mạnh thường quân hay là những người đến cho quà, nhất là những người mà cho tiền lớn các anh chị, thì họ luôn luôn lấy số điện thoại. Và thắc mắc là tại sao là cứ lấy số điện thoại, họ lấy tên kỹ lắm các anh chị. Thì việc nó như thế nào các anh chị ha. Rồi, Phát Huy xin kể một cái câu chuyện. Đây là câu chuyện mà có thật các anh chị. Có một nhóm đến chỗ tỉnh Thất Bồng Lai các anh chị. Sau này mình biết là ai cũng vậy hết, chứ không phải là chỉ có cái nhóm đó không thôi. Ai cũng vậy hết các anh chị. Chào Hồ Hùng Vĩ. Mình không nghĩ là nó sao mà nó kỳ, chưa bao giờ mình thấy. Vì mình là người không phải là người đạo Phật, mình phải Phật tử, mình là người Công giáo. Cho nên khi mình đến cái chỗ đó mình thấy họ rất là kỳ. Mình nghĩ mới đầu tiên chưa gì hết chưa đẹp, mới mình đến một nhóm người để đi gửi cái món quà với một số tiền của một người thân ở nước ngoài phải về cho các cháu. Và thì mình thấy mới đầu tiên chưa gì hết là thay vì ngồi mời là họ đã hỏi là có gặp các cháu hay không. Không thì mình nói là không có nhu cầu gặp các cháu. Mình muốn chuyển cái quà đến cho các cháu, nhưng mà mình muốn gặp cái người ở nơi này. Không phải là lâu nha các anh chị, cái việc mình kể ra là cái đây lâu rồi, 3-4 tháng rồi. Mà hôm nay một người bạn của mình cũng mang quà đến tỉnh Thất Bồng Lai, cũng gửi cho các cháu, cũng gửi tiền cho các cháu, thì cũng bị lấy thông tin các anh chị. Kêu quá gì. Mới đầu tiên mình rất là phản ứng với vụ này, nhất là lấy thông tin các anh chị, hỏi họ tên, năm sinh, rồi năm sinh, hồng thổ tuổi, họ ở đâu, rồi cho số điện thoại. Ý thì mình là người, mình mang quà đến, mang tiền đến, mà chúng thì mình bị hỏi cung với các anh chị. Chứ khắp các chị hỏi cung, con nít cũng lấy thông tin. Mình nghĩ sao kỳ. Kêu con nít nó có số điện thoại có lấy không? Lấy luôn. Mình không nghĩ là lý do. Cho mình mới hỏi, ủa sao lại lấy thông tin chỉ người đại diện được rồi. Kêu lấy hết. Rồi trời, insurance service kêu lấy hết. Ủa, một nhóm thì đại diện người lấy thông tin được rồi, để biết cái nhóm đó là sau này có gì thì liên hệ thôi với trưởng nhóm, cần gì mà lấy cả đám vậy. Thì lấy thông tin đỡ cầu an. Ủa, lấy thông tin mà đỡ cầu an các anh chị, chắc là cái số điện thoại nó phải gắn với vận mệnh hay sao á. Mà lấy số điện thoại đỡ cầu an, mà cầu an thì đâu có cái, mình chưa giờ mình nghe. Chào bất động sản Cần Thơ, mình chưa bao giờ mình thấy
có cái ai mà cầu an á là phải lấy số điện thoại nè, lấy tên nè, lấy năm sinh nè, đó là ở đâu nè, cầu an nó không được hay sao, không biết cầu kiểu gì. Thì mình phản ứng, mình kêu thôi lấy một số điện thoại thôi, nhưng mà nhất định phải lấy tất cả mọi thứ hết, lấy từ năm sinh tháng đẻ luôn. Mình ghét, thấy vậy là có vấn đề rồi. Nhưng mình không biết lý do tại sao để ra một cái lý do là cầu an là điều vô lý, đúng không các anh chị? Xong rồi hôm nay mình mới té ngửa ra các anh chị, mới té ngửa ra sau khi mà coi cái clip của anh Nguyễn Sinh nói về có một cái đoạn mà của cô Tuyết nói á, là họ lấy hết số điện thoại của tất cả mọi người đến. Hổ hùng quỷ nói tốt nói xấu, thì chẳng lẽ họ có xấu thì nó tốt cho họ hả? Hổ hùng quỷ nói như vậy không có hay. Rồi giờ đây là mình kể sự tình sau cái vụ việc mà mình được ghi nhận số điện thoại khi mà mang quà đến cho các anh chị. Thì mình đó là thắc mắc, tại vì họ đưa ra cái thông tin là cầu an đó, mà không biết là hồi giờ anh chị có bao giờ đi cầu an chưa ta, hay là được cầu an chưa ta? Mình nhớ cầu an là xin xăm bóc vé gì đó, xong rồi cái đưa số tiền nữa, hay là cúng một số tiền nữa mà ở nơi đó họ, nếu mà ở bên gì, nếu mà ở nhà chùa thì vậy thì bất động sản cho mình hỏi thử là cầu an là có cần lấy tên rồi năm sinh rồi số điện thoại không, rồi ở đâu không? Cho tên tuổi là được rồi, đúng rồi, tên là tuổi được rồi, vì tuổi với cái tên nó gắn cho nhau đó. Nếu mà ngũ hành rồi gì đó, hay là gọi gì con gì can chi rồi năm nay năm gì nó phải năm hạp năm gì không đó. Chứ ai lấy số điện thoại chứ không biết, tự nhiên lấy số điện thoại rồi hỏi ở đâu nữa. Thì ra lúc đó là mình không có biết, mình thấy nó là ngộ thì đúng rồi, nói kiểu như bất động sản Cần Thơ là đúng rồi đó. Thì lấy tên và năm sinh thôi, để mà có cái gì đó thì coi ra, coi để mà ví dụ cầu an, ví dụ năm nay là dạng tuổi, năm nay là ví dụ năm nay con năm Dậu, mà ai tuổi Dậu là sẽ bị tam thai chẳng hạn vậy thì cầu an thì được hay là vậy. Thì không ấy, ngồi bấm gì kiểu ủa, nó có liên quan gì tới đâu có liên quan gì tới phải số điện thoại rồi ở đâu không, đúng không các anh chị? Thì mình mới thấy quá lạ, nhưng mà vì mình đến để mình trao quà cho các cháu đó, cho nên mình cũng không lấy làm gì cái việc này để mà phản ứng. Chứ mình ghét nhất là cái vụ mình lấy thông tin rồi lấy đủ thứ để mà đưa ra một cái dẫn luận là không đúng như vậy. Tưởng mình không biết sao mà nói như vậy, cho nên mình rất là bực. Nhưng mà thôi, vì chỗ là vì mình đến đưa quà cho các cháu nên thôi cũng chả có muốn làm cái gì nó gây thêm cái sự phiền toái cho mình. Thôi mình gửi quà rồi mình về. Thì hôm nay nhưng mà vẫn còn có một cái gì đó nghi ngờ. Rồi hôm nay cách đây 2 hôm mình cũng có người quen đến gửi quà cho các cháu, thì cũng bị lấy tên luôn anh chị, cũng bị lấy tên luôn, cũng bị lấy địa chỉ ngày tháng ở đâu luôn, không hiểu luôn á, không hiểu luôn các anh chị. Thì mình thấy ủa, họ lấy cái đó với mục đích gì? Thật ra là rất là khó chịu các anh chị. Mặc dù vậy cho nên là, nhưng mà ở nơi đó lúc đó trước đó cách đây 3-4 tháng thì được, có thể mình không biết cái chỗ này, chỗ này là
chỗ mà họ tu trì, họ cầu nguyện được cho thì cũng được ha. Còn bây giờ mình biết rồi, chỗ này đâu phải là chỗ nhà chùa đã tu gì đâu mà họ cũng lấy thông tin, họ cũng nói cầu an. Vậy thì có cái gì đó nó hơi hơi rất là khó chịu. Cho nên mình cũng chưa có nói cái vấn đề này. Thì hôm nay á, sau khi mình qua mình coi một cái video của Nguyễn Sinh khi mà phỏng vấn cô Tuyết, thì cái mục đích mà không chỉ cần lấy tên tuổi không thôi á, mà mục đích đó mà để mà họ lấy điện thoại nữa các anh chị. Nếu mà người nào có tiền nhiều á, đến cúng nhiều á, là lần sau họ sẽ gọi điện thoại để mà giá khổ giá ái để mà xin ủng hộ tiếp. Thì ra là vậy. Mình thấy oh my god, cũng chỉ vì như vậy thôi mà lấy thêm số điện thoại các anh chị. Dạ đúng rồi, chỉ cầu an thì cái lấy tên hay là năm sinh thôi. Có gì mà nếu những người mà cao tay ống một chút thì cũng biết bấm quẻ rồi nó coi thử cái tên với cái tuổi đó có hợp hay không. Thì sẵn nếu ấy thì có thể là giải hạn rồi cho người ta, hay là chỉ cho người ta cách để làm sao để mà phát triển. Năm này thì bị gì, năm này có được hoan hỷ hay không, năm này có con hay không được. Sẵn cái đó mình bấm luôn cho người ta, rồi mình coi gọi là coi trả ơn cho người ta thì được. Chứ ai lấy số điện thoại làm gì? Rất là mình thấy lạ kỳ lắm. Mà cái vụ này lỡ để cho số điện thoại rác rồi ngồi cái ngóng cái làm gì. Nhưng mà thường những người mà đến cho tiền nhiều thì làm sao mà cho số điện thoại rác được các anh chị. Cho nên là thì mục đích là để cuối cùng là để lần sau mà có vụ gì là gọi đến để mà ủng hộ tiếp tục nữa. Thì ra với cái màn đó mình thấy thì ra là vậy. Để mình thấy là không hay rồi. Rồi ngày hôm qua các anh chị thấy rồi đó. Nếu các anh chị có coi trên kênh Anh Quốc Võ, đúng không? Có kênh Anh Quốc Võ thì cũng thấy anh đã gửi về 3.000 đô. Và nhờ anh Hoàng Lâm tới để mà gửi. Thì hôm nay các anh chị thấy hôm qua đó, thấy quay trên thấy mấy chú tiểu coi Thách Thức Danh Hài quá hay luôn. Ngồi coi nhưng mà cái hình ảnh mà chụp được cho thấy là coi cái tivi nó quá cũ kỹ các anh chị. Cái tivi đó chắc là cái thời mà chắc thời năm 86 mới có cái tivi đó, tivi điện hình đó các anh chị. Tỉnh thất bồng lai quá nghèo luôn, tội quá đó. Các cháu coi như vậy đau mắt chết luôn á. Các cháu coi màn hình đó là bảo đảm ngồi vô đó là đau mắt thiệt luôn á. Hạnh Đặng ơi, bạn chưa bao giờ nói bạn nhấn câu đó, thật sự bạn chưa bao giờ đến cho gì Tỉnh thất online, mình dám chắc như vậy. Có ai đưa đến Tỉnh thất online mà Tỉnh thất online không kiểm đâu. Tiền còn kiểm 2-3 người đó. Có từ một lần người ta đến cho tiền thì có ít nhất 3 người ra tiếp chuyện. Ở đâu tự nhiên cái quanh trước cổng đâu mà xin số điện thoại, đâu phải gì Grab mang đến đâu bạn Hành Đạn. Cho nên nói thật sự giống trong có vẻ là bên vực lấy lý do thôi. Nhưng mà nói như bạn là bạn chưa bao giờ đặng tới tặng quà cho Tỉnh thất online, tôi dám hứa như vậy. Tôi là người đi tặng nè, cho nên là tôi là người mang tiền đến cho các cháu ở Tỉnh thất online nè. Đó, cho nên bây giờ thôi mình thấy cái tivi giờ cổ quá các anh chị. Mà các cháu thì coi như vậy hư mắt chết.
mà nhận 3.000 đô thứ 69.500.000 gì đó, thì chắc cũng không có đủ tiền nữa mà mua cái tivi khác đâu. Không biết các anh chị nào mà có tiền như hành đặng này bây giờ chưa giờ tặng thì đi tặng đấy, tặng cho các cháu có tivi cho coi cho nó đỡ hư con mắt. Chẳng hạn như giờ có mạng rồi thì tặng cái chẳng hạn như Smart TV đi. Thảo Vũ Anh nói chuyện cho mấy tính tính thì đúng cho là sao? Tại mình thấy những anh chị nào mà thấy bảo vệ tỉnh thất online dữ dội lắm, nói ra toàn là những người đó là thật sự chưa giờ đến tỉnh thất online hết, và chưa bao giờ mà có một cái gì để ủng hộ cho online hết á. Nhưng mà chém thì thôi, chứ chém gió thì thôi quá trời luôn. Đấy các anh chị, thì mình thấy á, thì thực sự là mình thấy cái này nó thấy nó kỳ đó. Thì cái người mà đi đến mà làm hỗ trợ cho các cháu á, thì bị lấy thông tin rồi lấy số điện thoại, thì mục đích là thì ra là cô Tuyết nói là sau này á là họ sẽ gọi nữa, họ gọi để kêu sự ủng hộ. Và đúng thiệt, mình thấy đó là đúng thiệt. Chắc chắn là những người nào mà đến ủng hộ tiền nhiều thì chắc chắn họ sẽ liên lạc các anh chị, họ sẽ liên lạc, và mình biết họ đã liên lạc rồi đó. Cho nên là các anh chị cũng biết rồi đó. Mấy chục triệu thì người ta nói giờ không làm mà có tiền núi cũng ăn cái cũng lỡ, không hồ chi các anh chị. Giờ ở tỉnh thất online có công việc gì làm đâu. Hồi xưa còn có cái hồ cá đó mà nuôi, bây giờ không có hồ cá, có cái gì đâu mà nuôi. Mà từ mấy chục miệng ăn như vậy thì giờ dàn núi cũng sập chứ. Mà người lớn thì nhiều chứ trẻ em còn có 6 đứa 7 đứa chứ mấy. Giờ tỷ lệ người lớn cao hơn trẻ em á các anh chị, thì đương nhiên cái ăn nó nhiều hơn nữa ha. Cho nên giờ cái dàn núi mà cho cũng không hết, cũng hết sạch ngay lập tức. Và đương nhiên người ta nói cho cái cần câu chứ đừng có cho cái nồi cơm, cho cái cần câu cơm chứ đừng có cho nồi cơm. Nếu cứ cho nồi cơm á thì họ cứ hoài vậy thôi. Còn nếu mà cho cần câu cơm á thì họ mới sống được. Chứ bây giờ mà Mạnh Thường Quân cứ làm cái giờ, nếu mà đem kiểu Bill Gates ra, lấy tiền của Bill Gates ra cho chắc cũng sạch à. Đâu mấy đứa nhỏ ăn đâu nhiêu mà sạc nghiệp, tụi nó chưa đi học cũng không tốn đồng nào đó. Giờ tính cái số lượng người ở trong tỉnh thất bồng lai với lại mấy đứa nhỏ thì khoảng bao nhiêu người các anh chị. Về hiện tại trong thất bồng lai không có còn nhiều trẻ em mồ côi nữa đâu, có 7-8 đứa gì hết cỡ rồi, 7 đứa còn nhiêu là trẻ em mồ côi lớn không à. Trẻ em mồ côi lớn 20 mấy tuổi được không à, ai cũng mồ côi hết á. Ở trong đó là ai cũng mồ côi hết các anh chị ha. Giờ con có 7 trẻ em nhỏ thôi đó. Cho nên bây giờ mà 7 em nhỏ ăn, tu nói thật ra chứ 7 em nhỏ làm sao ăn ngày một tháng mấy chục triệu, nói vô lý thiệt. Với lại toàn ăn chay nữa đúng không, nghe nói ăn chay mà. Gì tuổi thơ mấy đứa nhỏ vậy là chắc là tuổi thơ cũng là không chưa bao giờ chỉ coi trên kênh H Nam Chú Tiểu thôi đúng không. Thì tuổi thơ cứ coi lên đó đi rồi. Đúng là các cháu ăn rất là ngon, đúng rồi, không ai nói gì hết á. Tội lắm thì các chị cứ thấy tội thì các anh chị cứ giúp đỡ đi chứ đâu có nói gì đâu. Phát Huy không nói gì hết, Phát Huy chỉ thấy chuyện lạ là sau khi mình tới mình ủng hộ tiền
mình đưa tiền thì mình được lấy thông tin đó, và lấy số điện thoại để giải thích rằng là cầu an. Mà không biết cầu an mà sao lại có số điện thoại ta. Thế là bây giờ mới biết là cô Tiến nói là thì họ đến để mà tiếp tục nữa, nếu mà kiểu mà đưa tiền ủng hộ theo cái kiểu mà cho cái nồi cơm á, cho chén cơm á, thì mãi mãi họ gọi điện thoại họ xin cơm hoài thôi đó. Vậy cho nên bây giờ á, nếu mà sau này á mình mà có giúp đỡ á, là mình sẽ cho cái khác, mình sẽ cho là còn cần câu cơm các anh chị. Ví dụ như Phát Huy là dân công nghệ thông tin đúng không, ví dụ như họ còn một kêu gọi giúp đỡ nữa thì Phát Huy cũng sẽ nhiệt tình giúp đỡ, không sao gì hết á. Nhưng mà Phát Huy sẽ chỉ cho họ Nhất Nguyên làm sao để kiếm tiền online. Giờ hiện tại là họ Nhất Nguyên đã biết kiếm tiền online qua cái kênh Nam Chú Tiểu rồi, còn bây giờ làm sao để biết kiếm tiền online trên Facebook nữa chẳng hạn vậy. Rồi làm sao để biết quảng bá bán hàng đồ vậy các anh chị, để mà tự tìm ra tiền, chứ bây giờ mà cứ ngồi đó chờ cho người ta tới trả tiền thì đâu có được. Giờ có tiền kiểu đó, vàng kiểu đó, người ta nói vàng núi em còn lỡ không chi tiền, đúng không? Hương Ly ơi, mới vô đừng không nghe kỹ thì đừng có nói, hãy nghe cho hết câu chuyện rồi mới biết là câu chuyện đang nói gì ha. Rồi rồi mình chỉ nói vậy cho các anh chị biết được cái sự thật của cái vấn đề là nếu các anh chị đến mà hỗ trợ hay là giúp đỡ gì Tỉnh Thất Bồng Lai thì nếu họ xin số điện thoại thì đừng ngạc nhiên nha các anh chị, và đừng phản ứng nha, vì cái đó là các anh chị mình nói lý do rồi đó. Lý do họ lấy số điện thoại không phải để cầu an đâu mà họ lấy số điện thoại để sau này họ tiếp tục họ cố gắng họ tìm một cách để mà kiếm thêm một miếng cơm nữa, kiếm được miếng kiếm. Thường thường như mình nghĩ là chỉ có anh chị nào mà đến mà cúng nhiều tiền thôi còn ít tiền thì chắc là không bao giờ họ để ý đâu, họ không bao giờ gọi lại luôn á, hướng câu luôn. Các anh chị cứ tra số điện thoại, nhưng mà các anh chị đưa vài triệu bạc hay là chục triệu đó xuống là không thấy họ hứa một câu, họ không có bao giờ gọi điện thoại tới để hỏi thăm á. Nói thật một câu vậy, chưa giờ mình thấy nghe nói số điện thoại để đến để hỏi thăm lần thứ không có. Nhưng mà những người anh chị nào khác mình biết, các anh chị phải đóng góp cỡ gần hơn 100 triệu á, thì họ nhắn tin họ hỏi liên tục vào các anh chị đó. Cho nên là đừng có lạ gì khi mà cô Tuyết nói là đó là đúng với các anh chị. Và đương nhiên không ai biết được đâu, chỉ có cô Tuyết mới biết, bản thân mình cũng không biết luôn, thật sự không biết. Vậy cho nên cô Tuyết là mình dám chắc là cô Tuyết là người ở trong Tỉnh Thất Bồng Lai đi ra đó các anh chị. Đó, mình đến đó rồi, mình đến đó cách đây 3-4 tháng 3-4 tháng mình đến để mình đến để mà mình gửi số tiền của người thân và một ít quà để cho các cháu. Cho các cháu, nhưng mà mình đến đó thì mình mới thấy lạ đó các anh chị. Mình đến đó mình thấy ô sao kỳ vậy, cho các cháu tiền rồi tự nhiên cái được lấy số điện thoại để mà cầu an. Thì mình thấy là lạ quá, mình thấy khó chịu, thì video giờ cô Tuyết nói mình biết là vậy rồi rồi thì chỉ chia sẻ đến các anh chị coi, có sau này mà các anh chị có tới mà thương các cháu, cho tiền các cháu, ủng hộ các cháu, thì nếu bị lấy số điện thoại thì cũng đừng có lấy làm chuyện lạ thôi đó. Đúng rồi các anh chị, mình thấy nhìn qua các cháu tội quá, coi cái tivi mà tivi cái đời đó chắc là người ta đời Canon cái đời mà có nghĩa là cái tivi đó gọi là tivi CRT, cái đèn hình là CRT,
Cái điển hình đó là nó khiến ngồi mà cách khoảng chừng 1,5 mét là có thể bị ảnh hưởng bởi cái gọi là sóng CRT, cái sóng xanh á, là dễ bị gây cận mắt cực kỳ các anh chị. Mà tội quá, các cháu ngồi coi say sưa luôn, các cháu đâu biết gì đâu, các cháu đâu biết là mình sẽ bị cận mắt nếu coi cái tivi ở đâu các anh chị. Tội lắm đó. Các anh chị nào mà thấy thương thì cứ tới ủng hộ cho các cháu có tivi LED đồ gì đi, thế tội quá trời luôn. Cái sự tình này á, anh Quốc quả có liên lạc được đâu. Mình chỉ biết cười thôi, mình không có nói cái chuyện của người khác, cái mình không muốn nói. Mình chỉ biết được là như vậy thì mình chia sẻ với các anh chị. Còn chuyện anh Quốc quả có ấy thì các anh chị cứ liên lạc với anh Quốc quả cho chào hỏi mình, đúng không? Đúng rồi các anh chị. Rồi thì đó, thì mình nói là anh Quốc quả mới gửi về 3.000 đô á. Nghe nói anh Quốc quả gửi về 3.000 đô, anh Quốc quả cũng nói rồi chứ không phải là nghe nói nữa, mà anh Quốc quả khẳng định rồi các anh chị. Đưa cho anh Hoàng Lâm, và anh Hoàng Lâm cũng đã trên kênh anh cũng đã có nói là anh đã mất một ngày mất một ngày làm của ảnh, buổi lên làm của anh á, chứ là anh cũng không quay phim, không lên livestream luôn, cũng để gì làm cái điều này là gửi tiền đến cho Tỉnh Thất Online. Người ta coi được nhưng mà coi làm sao được, cái tivi đó ai bây giờ mà người ta biết được hư mắt các cháu mà cũng để cho coi làm sao được, nghĩ sao vậy? Coi nhưng mà phải bảo vệ cho các cháu chứ. Đúng là cái gì? Thiền định gì đây? Thiên Đình Thương Nam gì đây, cái tên dài như là tàu lửa đây. Nghĩ vậy là đâu có bao giờ nghĩ tới chuyện mà gì? Cái sự ảnh hưởng của vấn đề mà cái đèn hình đó, tại sao người ta ra đèn LED rồi anh chị? Nói đùa. Cái CRT là cái thời đó là người ta đã ra đèn LED, là nghĩa là người ta đã tuyệt chủng luôn cái loại đó luôn á các anh chị. Cái sóng của đèn hình đó cực kỳ nguy hiểm cho con mắt. Nó có sóng xanh đó các anh chị. Sóng xanh là sóng mà làm cho gây cận thị, gọi là gây khuyết tật, bệnh khuyết tật mắt. Mà nếu mà nói như kiểu như Thiên Đình Thương Nam em qua thương gì đó thì là không hiểu, thứ nhất là không hiểu gì về cái vấn đề mà sóng cái tivi CRT và tivi LED hết đó. Và thứ hai là rõ ràng là không có vì các cháu đâu, đâu biết bảo vệ các cháu đâu, thấy các cháu coi vậy đau mắt chết luôn ấy, không thương sao được mà nghĩ nói sao trời. Thôi nói kiểu chập nữa chắc em nói công em trở thành là chỗ tâm điểm của các anh chị chó nhau nữa. Đó, tuổi thơ buồn cười. Cho các cháu coi nhiều, dù có tivi nào cũng là bị hư cái đầu này các anh chị. Biết mà cái cọc tội mà coi tivi nhiều, coi cầm điện thoại nhiều, iPad nhiều, biết bệnh gì không? Ở tuổi trẻ không? Đó là bệnh đó, chứ không phải là bệnh hư mắt đâu chị. Cái tivi mà tivi xịn nó đâu có sóng xanh đâu. Tivi công nghệ mới làm có sóng xanh. Tuổi thơ. Ủng hộ sai chỗ cũng là nghiệp. Đúng rồi, ủng hộ sai chỗ cũng là nghiệp. Thì lúc đó mình sẽ cộng nghiệp với người ta. Đó. Thì nếu các anh chị không biết các anh chị để ý hay không, nhưng mà các anh chị nhớ có thấy là cái buổi mà có một số người người nhà ông Thắng á, vô quậy phá ở bên, gọi vô là tìm Diễm My rồi dẫn đến là có xô xát, thì chính xác chứ nó quậy phá thì không đúng, bởi vì nếu quậy phá phải có cơ sở các anh chị. Họ phải, có nghĩa là họ phải dựa vào gì đó, nhưng mà thật sự là một số người có đến đó nhân cơ hội là gọi là thừa nước đục thả câu,
Nhưng mà theo báo Tuổi Trẻ đưa thì chỉ có khoảng 17 người nha các anh chị, không có tới 50 người. Báo Tuổi Trẻ đưa đàng hoàng các anh chị. Đó, thì rõ ràng các anh chị thấy cái cảnh mà Hoàng Nguyên mà quay điện thoại không các anh chị, cầm điện thoại đó, điện thoại không biết, điện thoại chắc điện thoại cùi lắm, cùi nhất của dòng iPhone mới bây giờ hay sao á. Đó, xài điện thoại đó đó, cùi lắm. Chắc cái điện thoại đó là bằng khoảng chừng 4-5 cái điện thoại của em mới mới bằng á các anh chị. 5 cái điện thoại của em, điện thoại em mua có 6 triệu mấy cái em xài. Ở đây chắc là điện thoại cùi đến mức mà bằng 5 cái giá trị 5 cái điện thoại của em xài á. Vậy mà các cháu vẫn coi màn hình tivi CRT. Thôi cũng chung là cũng hay. Rồi thôi, em xin chia sẻ cho các anh chị những câu như vậy. Ủa, Mai Anh cũng biết cục đá thạch anh nữa hả? Ồ, chỗ Mai Anh mới nói mình mới nói nè. Các anh chị biết không, tại sao lại đúng rồi, trong cái thời điểm mà gì có những người đến, gia đình những người đến á, ở Tỉnh Thất Bồng Lai á, thì nghe nói ở bên Tỉnh Thất Bồng Lai, Thiện Am vẫn nói là mất cục đá thiệt to, mất cục đá giá trị quý lắm. Nếu mà mình có hỏi rồi, cục đá đó là cục đá thạch anh đó các anh chị. Và nếu như người nào mà chỉ cần trị giá nó thôi thì các anh chị biết rồi, chỉ cần nửa cục đó thôi là cũng đủ xây Tỉnh Thất Bồng Lai rồi các anh chị, cũng đủ xây cái Tỉnh Thất bây giờ đó, chỗ mới luôn đó các anh chị. Hiện tại ở tại chỗ đó đá thạch anh bao vây, đúng không, mà cái tivi chính giữa cái cục đó là tivi, là cục đó nó dữ lắm đó các anh chị. Chỉ cần lấy cái cục đá mà các anh chị thấy đó trong cái video đó, mẻ chút xíu thôi, phải chút xíu thôi là có thể chụp cái tivi led đó các anh chị ha. Còn cục đá vì sao mà ở tại Tỉnh Thất Bồng Lai, gọi là Thiền Am Vũ Trụ bây giờ lại có nhiều đá thạch anh như vậy, thì cái đó nó liên quan tới nhiều thứ lắm các anh chị. Nó là một trong những người, nếu mà người nào mà học môn về năng lượng vũ trụ hay biết về học cái chiêu về thuộc năng lượng về vũ trụ thì các anh chị thấy đá thạch anh nó một dạng là cực kỳ hiếm và cực kỳ quý, và nó nhiều cái chuyện có thể sử dụng nó rất là tốt các anh chị ha. Nhưng mà đem vô, nếu mà sử dụng không tốt thì nó là trở thành một vũ khí cực kỳ nguy hiểm cho con người. Thì các anh chị muốn biết hơn thì các anh chị có thể vào kênh nào ta, ở Phong Phan TV, Phong Phan TV cũng có nó, nhớ là có, đúng rồi, có nói có một cái video nói về vấn đề là bí mật gì đó, bí mật gì ở trong Tỉnh Thất Bồng Lai, trong đó có nói về vấn đề cục đá thạch anh đó. Hay lắm đấy đó. Mai Lê phát hiện ra đúng rồi đó, cảm ơn Mai Lê nói nha. Được, đúng rồi. Mai Lê nói đúng anh chị, cục đá thạch anh đó cả những tỷ phú ở Việt Nam mình chưa chắc sở hữu được nó các anh chị. Tùy theo như đá các anh chị, đá có nhiều loại đá lắm thạch anh, nhưng mà có loại gì, loại hồng nè, loại khác nè, loại màu xám sẽ khác nè, loại màu ngọc sẽ khác nè, mỗi cái đó nó có một năng lượng huyền bí cực kỳ lắm các anh chị. Không phải để có được cục đá đó là dễ đâu nha. Nên nói rồi, chỉ cần một nửa cục đá đó thôi là có thể xây được Tỉnh Thất Bồng Lai mới, nói cho các anh chị biết đó. Cho nên là thôi, mình chỉ nói như vậy để cho các anh chị biết được là các anh chị đang thấy cái gì và các anh chị không thấy cái gì. Các anh chị thấy được cái tivi quá tuyệt vời luôn. Có một tivi mà nó coi được cho các cháu thì cái tivi nó muốn coi là muốn lòi mắt luôn rồi. Đó, cũng màn hình cong đó các anh chị, nhưng mà được cái thay vì màn hình lòi, màn hình lõm như Samsung đời mới bây giờ thì cho màn hình lòi của tivi CRT đó anh chị, tuyệt vời luôn. Màn hình lòi cũng cong đó chứ bộ, mà cong lòi chứ không phải cong lõm đó.
Các cháu thì được coi cái nào đó, trong cái đó xung quanh các anh chị thấy để không, để mấy cục thạch anh không? Mấy cục đó đó, em nói rồi, chỉ cần khấy một phần chút xíu của cục thạch anh đó có thể mua chục cái tivi led đó các anh chị ha. Thôi em chỉ biết nói vậy thôi, thì sau này em chỉ nói cho anh chị, những anh chị nào mà sau này có đến Tỉnh Thất Online để mà giúp đỡ cho các cháu, tặng quà cho các cháu gì đó, thì nếu bị lấy số điện thoại thì cũng đừng phản ứng nha, đừng phản ứng, vì cái đó là chuyện bình thường thôi. Thì nếu mình cho ít đó thì chẳng bao giờ ai gọi mình đâu, cho chừng vài chục củ đi, sẽ có người gọi liền à. Rồi hỏi thăm liền à các anh chị vậy ha. Rồi cảm ơn các anh chị đã cùng Pháp Huy chia sẻ những buổi tối này, cũng khuya rồi, thì chúc các anh chị ở Việt Nam thì ngủ ngon, còn những anh chị khác ở bên nửa bán cầu thì chúc ngày tốt đẹp lành. Và xin hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo của Pháp Huy trên kênh Hello Sài Gòn. Xin chào. Anh nhưng nãy giờ em đọc rồi, em cứ lãng hoài, em không biết có anh chị nào hỏi em không, em trả lời. Cô là từng quần các tùng sen khách cái clip mới. Ồ, yeah, HNT. Không coi thử hả, cái chuyện gì xảy ra? Cuồng thương mà các cái hết tiền rồi, họ ném đá rồi, ném gạch hết, lấy đâu tiền đá đâu họ có là cho. Các cháu làm có đúng không? Rồi. Hôm nay thì các fan gì Hà Duy Hùng, vì hôm nay các fan đang đi xem coi thử các cháu đang coi bị mắt hư mắt đỏ chưa. Cho em đọc một số comment thứ nha. Chuẩn bị rồi. Nói thật anh thôi, tivi tao cần thôi, cái này nghi quá các anh. Không, em sau này em bảo đảm sau này em cho lần thứ hai là em cho cần câu cơm các anh chị. Mình không bao giờ tạo cho người ta cái sự lười biếng như vậy được nữa các anh chị. Mười một lần thôi chứ làm có lần thứ hai là không thể nào cho người ta cái sự lười biếng được. Sẽ giúp đỡ người ta nhưng mà phải làm cho người ta lao động cơ, họ tự kiếm ăn chứ. Hãy giúp người ta như vậy, chẳng hạn như họ thiếu việc làm, chẳng nhận vô làm việc ngay đó. Mà họ nguyên nhất nguyên đâu có bằng cấp gì đâu, học được tới lớp mấy đâu có được. Nó đi ra đúng rồi, tướng ta khỏe đi bốc vác được thì phải kiếm tiền chứ, đúng không? Chứ còn bây giờ mà có ngồi đó nói thiệt, ông bà xưa mình nói rồi các anh chị, vàng núi còn lỡ, huống hồ chi là tiền đóng góp của các mạnh thường quân, ăn lỡ chắc luôn. Và đương nhiên bây giờ là em dám chắc ở Tỉnh Thất Bồng Lai, các bé, số lượng các bé ít hơn người lớn. Có ai dám độ với em không? Mà các bé ít hơn người lớn, mà bây giờ vậy là giờ nếu mà ủng hộ cho Tỉnh Thất Bồng Lai là nuôi người lớn là nuôi các bé không biết nữa. Bất động sản nói nhà nước sắp tài trợ rồi hả? Tôi ý mình khỏi tài trợ nữa anh chị. Nếu nhà nước sắp tài trợ thì em khỏi tài trợ nữa. Thôi em cảm ơn các anh chị và hẹn gặp lại các anh chị ở buổi chia sẻ tiếp theo. Cảm ơn anh bất động sản Cần Thơ nói hay quá. Cảm ơn Đức Nguyễn nè, cảm ơn những anh chị, ngay cả những người mà không có thể là không cùng ý kiến của Pháp Huy. Pháp Huy lặp lại một lần nữa các anh chị ha.
là cũng giống như ngày qua Pháp Huy cũng nói rồi, thì các anh chị cũng đừng có trách chi những người anh chị khác không cùng quan điểm với các anh chị, vì đơn giản là ở mỗi người có một góc độ nhìn khác nhau về một sự việc, không ai có thể bắt người ta phải nhìn giống mình mà đứng ngồi góc độ nó khác anh chị. Chẳng hạn như Phát Huy thấy được cái vấn đề của tỉnh thất Bồng Lai ở một góc độ này. Ví dụ như Phát Huy thấy ở cây viết đây, Phát Huy đang ngồi đây, Phát Huy thấy cây viết nó có cái móc này các anh chị, rõ ràng anh chị thấy cái móc không? Nhưng mà có những anh chị khác đứng ở một vị trí khác, đứng ở một nơi khác, có một cái sự hiểu biết khác, có nguồn thông tin thu thập khác, cho nên có thể là các anh chị đứng ở cấp này, cho nên các anh chị nhìn này, nhìn đây, thì đâu khi mà nhìn vô lại thì đâu có cây viết, ở đâu có cái móc đâu. Cho nên nghe ai mà nói cây viết có cái móc, bảo đảm sừng cổ lên cãi ngay lập tức. Mắt tôi chứng kiến, tôi thấy, tôi cảm thấy như vậy, tôi đúng 100%, thì đâu có sai đâu. Thì giờ hiện tại những anh chị đó đang thấy cây viết không có móc, bây giờ bảo nó có móc ai tin, đúng không các anh chị? Còn bây giờ em thấy có móc nè, hay là các anh chị có cùng cái thấy của giống em, giờ bảo với các anh chị mà nhìn giống em nè, em cũng nhìn thấy cây viết cái móc, anh gì bất động sản Cần Thơ cũng thấy có móc, hay là cái bạn gì đó mới bạn họ lơ gì kia này, họ hè gì kia này cũng thấy có cái móc. Bây giờ nó cây viết không có cái móc, các anh chị chịu không? Không chịu đâu, bởi vì đơn giản là tôi thấy cái móc nè, tự nhiên bảo nó cây viết không có móc ai tin, đúng không? Vậy thì ở đây ai cũng nói đúng chứ không phải sai, mà ai cũng sai chứ không phải đúng, bởi vì những gì mình thấy chưa chắc là đúng. Thì cho nên là giờ mình không có cãi được, đừng có cãi. Và thứ nhất là không nên cãi với người không cùng quan điểm với mình, vì họ không đúng trên cùng quan điểm. Để mà nếu mà đứng trên cùng quan điểm á, mà cãi thì nó mới đúng, thì mới đúng chứ sai ở đây. Còn giờ họ không đứng cùng cái góc độ và cùng cái vị trí, cùng một góc nhìn thì không thể nào mà cãi được. Bản thân người đó cãi Phát Huy cũng không muốn nữa, và em cũng không muốn cãi. Và đương nhiên không và điều hay là một cái nữa là đừng nên chửi nhau, chỉ vì đơn giản là tại anh đứng chỗ này, rồi một anh thì tại anh đứng chỗ này, cái anh mà thấy cái móc tự nhiên chửi cái anh không thấy cái móc làm chi, đúng không? Đừng như vậy ha, vậy là được rồi. Chúng ta lên đây là nhau, là chia sẻ nhau là hay lắm rồi. Hương Ly lại làm gì nữa Hương Ly? Tự nên mình muốn xuống rồi, nhưng mà thấy Hương Ly nhắn tin mình thấy cũng tội quá. Cái này mình không có tranh cãi với Hương Ly, mình chỉ nói một điều như thế này các anh chị, mình không có muốn tranh cãi ha. Hương Ly dẫn biện ra là còn nhiều điều khác, cái đó mới là chính đó. Càng ít, càng trẻ, càng nhỏ thì không có nhu cầu, vậy người càng lớn thì càng có nhu cầu. Vậy thôi các anh chị ha. Hãy xem coi thử những đại ca của chúng ta, coi những vị ở đó xài toàn iPhone không, iPhone X, iPhone 10 gì đó, iPhone 4 cùng mắt các anh chị. Vậy thì nhu cầu đó là nhu cầu của các cháu, là nhu cầu của người lớn, nhu cầu của các cháu, cái cô chồng của các cháu quá, đúng không? Thôi đừng có càng nói nó càng thấy cười lắm. Càng nhỏ càng ít nhu cầu. Hiện tại là các cháu cũng chưa được đi học, hình như là năm cháu là chưa được đi học các anh chị, còn lại 2-3 cháu thì có cháu cháu Khang gì đó ở Đà Nẵng vô á, thì cháu học tới lớp 7 rồi, không biết có được đi học không thì không biết, nhưng mà chắc chắn là năm chú Tiểu, 5 bé mà thi thức trên 2 á, thì chưa có bé nào đi học đâu. Vậy thì nhu cầu tốn tiền không có này. Đồ chơi á, thì các anh chị gửi nói thiệt là hà rầm rồi mà không có nhu cầu xài có nhu cầu coi tivi mà cũng coi tivi CRT đó, tivi mà chắc bán ra chừng bây giờ chắc chừng 200.000, bán không biết chơi trai đã mua không nữa, nói thật đó. Thì các cháu có nhu cầu tới đó là được cung cấp một cái tivi CRT đó.
Vậy thì hỏi từ anh chị là các cháu xài bao nhiêu, các cháu ăn ngày bao nhiêu. Một ngày mà ở trường bé dinh dưỡng nhất luôn là chỉ có khoảng 40.000. Một trường bình thường ở các trường mầm non ở mình đóng cho là khoảng từ 2,5 triệu, là trong đó có tiền học, tiền ấy đồ luôn các anh chị. Và tiền ăn nếu mà nghỉ là trừ có 40.000 các anh chị. Đó, vậy các cháu ăn ngày nhiều đó, tôi tính ra đi rồi sẽ biết liền là sẽ biết là nhu cầu đó là tiền nhiều cho các cháu xài là nhu cầu của các cháu thôi, thì mình nói như đó thôi. Và bây giờ cái nhu cầu mà xài của cháu cũng thấp lắm các anh chị, vì số lượng ít lắm, có còn có mấy cháu đâu có nhiều đâu như hồi trước đâu, đâu phải như ở bên Hồ Thanh Đức mình đâu mua mấy đứa đâu, đúng không? Giờ còn có 6-7 cháu và 7 cháu đó. Thôi mình không nói nữa ha. Mình có nói là nếu các anh chị có cho thì mình cũng khuyên là nên cho cần câu cơm, đừng có giống như Phát Huy mấy tháng trước là cho cái nồi cơm đó. May quá mình cho cái nồi cơm nhưng mà lộn, xin lỗi, cho nồi cháo cho nên là ai không được gọi điện thoại cho cái nồi cơm, là cho cái nồi ấy cái là rồi là xong rồi đó các anh chị ha. Là bị gọi điện thoại tới rồi mình chỉ biết như vậy thôi các anh chị. Rồi cảm ơn các anh chị nha. Mình quyết định sẽ cho cần câu cơm, không bao giờ cho cần nồi cơm nữa. Ủa vậy là Hương đi cũng không ủng hộ Tỉnh Thất Online à? Không, mình biết chắc chắn là sẽ có người ta cho còn Tỉnh Thất Online không có sắm được nổi cái tivi đâu. Tiền sắm bé thật đanh anh mất hết rồi, lấy còn nữa đâu mà sắm, đúng không? Tiền đâu mà còn nữa mà sắm, không còn đâu. Giờ có Mạnh Thường Quân cho thì cho chứ còn Tỉnh Thất Online là thuộc dạng là không có khả năng để sắm cái tivi, nói thật là vậy, một câu như vậy. Rồi thật sự là ôi cần chi gì Hương Ly lên trên kênh Tỉnh Thất Bồng Lai có gì, có trong cái phần giới thiệu có tất cả mọi thứ mình chỉ cho luôn nè, có tất cả các số điện thoại nè, tài khoản nè của hai vị luôn, Nhất Nguyên, Hoàng Nguyên luôn, tài khoản Sacombank, Vietcombank đầy đủ cho các anh chị. Đừng có chờ thì đi về rồi mới gửi, lỡ các anh chị có chuyện bận rồi sao, rồi các cháu nhịn đói chờ cứ vô đó có tài khoản đó gửi cho các vị. Trời ơi, trong đó đây vô cứ coi, vô kênh của Nam Chú Tiểu ở phần mà giới thiệu hay là nếu mà tiếng Anh thì các anh chị thấy nó cái chữ about, còn không thôi là có cho phần giới thiệu, các anh chị bấm vô coi, trong đó là xin gì đó Tỉnh Thất Online kêu gọi hãng luôn, kêu gọi ủng hộ từ A tới Z, kêu PayPal cũng có nè, Viettel cũng Vietcombank cũng có nè, tất cả các số điện thoại, còn nhận quảng cáo luôn các anh chị, nhận làm quảng cáo luôn có luôn đó các anh chị tin cho anh chị vô coi đây, có nhận làm quảng cáo luôn nha, không đùa đâu. Ngoài việc mà xin tài trợ thì có còn nhận quảng cáo. Cái đây cũng là câu trả lời cho những anh chị nào nói họ có bao giờ nói là ủng hộ đâu nha, lên đó coi có nguyên com luôn á nha. Cứ vô đó có mình chỉ cho chỗ cho, đừng có ấy, tội lắm Hương Ly. Bạn mà đi về tới Việt Nam rồi thì chắc có nhiều chuyện nó xảy ra nữa thì không có thể là không thể thăm được các cháu, mà cũng không có các cháu cũng có cơ hội để mà ấy đâu. Thì thôi thì bạn cứ lên trên đó có số điện thoại, có số điện thoại trên đó đó, rồi có số điện thoại để liên lạc, có Zalo để mà liên lạc luôn, rồi có gì ta, có Vietcombank để chuyển luôn, Vietcombank là chuyển là thoải mái luôn á, chuyển ở quốc tế về cũng được luôn các anh chị đó, rồi PayPal luôn đó, kiểu gì cũng nhận được hết mà không sao hết. Nếu mà ở nước ngoài chuyển PayPal là ok, đúng không, tích tắc luôn
rồi mình đến đó mình thăm cũng được, không sao. Chứ đừng có, lưu ý là lên trên kênh YouTube nha, chứ đừng có lên trên Facebook rồi trúng Facebook giả bộ gì đó rồi la làng như cái ông Việt Kiều vừa bữa như đó, la làng lên là tôi chuyển vô trong đó, Facebook ở trong đó rồi. Trên kênh chính chủ đi ha. Rồi thôi mình không nói nữa, xin chào, hẹn là các anh chị. Từ 20 phút bây giờ lên đến mấy phút rồi.